quá nhiều luôn. Đoạn này xuống dốc chua cua các bạn nha, ghê lắm. Kinh điển rồi bạn xem, nhưng mà cái dốc này là kinh điển luôn đó, hơi liều á. Ghê tởm luôn đó, chở quá nhiều luôn á, trên 20 tấn các bạn nha. Nước ghê. Rồi tiếp tục đổ xuống con dốc các bạn nha, mình đi quay trước không được, ngợp quá. Rồi bây giờ tiếp tục đổ xuống con dốc đó các bạn nha. Quá nhiều luôn.
ôm cua khá nhiều nè. Đoạn này ôm cua và xe dài có các bạn nha.
kinh khủng.